Xin chào các bạn, mình là Hậu Chuyên. Hôm nay mình sửa một chiếc UPS của cuốn thương hiệu Roboter, chỉ sử dụng cho cửa cuốn. Model của nó là R9000, Mạnh Đạt Factory, thiết bị Mạnh Đạt. Mạch của nó ở đây, mình đã tô xanh nhỏ ở đây, chạy mạch sơ bộ nó rồi. Cái này thì nó giống cái loại mà UPS của cuốn mà lại không sử dụng vi điều khiển ấy, mà nó sử ví dụ phần 50Hz thì nó sử dụng LE556 và CD4013 này. Tăng áp thì nó vẫn dùng 3525 thôi, hai bộ khuếch đại thuật toán là M324. Về chi tiết thì nó sẽ giống về chi tiết thì nó sẽ khác các loại UPS của cuốn khác, nhưng mà về nguyên lý chung thì nó giống cái mạch loại UPS loại không sử dụng vi điều khiển. Mình đã vẽ sơ bộ của cái mạch khác, mình vẽ đây nhé. Hôm trước mình nó vẽ cái mạch này bẩn quá, làm nhiều nó bẩn như này. Đây là phần nguyên lý của phần bộ khuếch đại thuật toán để nó điều khiển trạng thái làm việc của cái mạch này, mình đây là phần cụm tạo cầu H này, từ LE56 tạo ra 100Hz qua CD4013 xuống 50Hz để kích cầu H này. Đây là mạch hoàn nâng áp K35, nó sẽ kích từ điện áp Q lên 300V này. Và đây là sơ đồ phần cấp nguồn, từ nguồn AC đổ vào để đưa vào áo Q và từ áo Q để cấp cho mạch này làm việc này. Và đây là sơ đồ nguyên lý chung nhé, mình đã vẽ rồi. Con này nó bị hiện tượng là không điện áp ra. Hiện tại ở trạng thái bình thường mình đo trên con tụ 400V này thì không có 300V kích từ áo Q nhé. Áo Q vào 2 giây này, đọc được con tụ này qua cụm biến áp này và cụm MOSFET dưới đây. Con này 6 MOSFET luôn, 6 MOSFET phần tăng áp. Kích ta thu được 300V trên tụ to thì đang mất trên tụ to này. Để mất trên con tụ to này, các bạn để ý con K35 ở vị trí này. Các bạn đo chân 10 là chân shutdown, là chân cho phép con K35 làm việc. Thì chân đấy phải mức thấp thì 3525 mới làm việc nhé. Đây chân 10 shutdown này phải mức thấp, mà chân 10 shutdown này được điều khiển bởi cụm là M324. Đây, chân shutdown này được điều khiển bởi con là M324 này nhé. Con này nó sẽ tổng hợp các trạng thái khác nhau để điều khiển. Và con là M324 này cần điều khiển cái trạng thái đèn nữa, điều khiển cả phần bên cụm này nữa. Thì sơ đồ điều khiển nó mình đi ở đây, từ cảm biến dòng ấy, đây các bạn nhìn cảm biến dòng này, tín hiệu từ cảm biến dòng tức là từ một dây của hai con điện trở cảm biến dòng này, nó sẽ đưa về so sánh với điện áp chuẩn. Hai bộ khuếch đại thuật toán nó so sánh với điện áp chuẩn lấy từ V6 là cái 5V, và cái 5V này là lấy từ chân 16 của con 355 này. 355 có chân 16 đó, nó tạo ra 5V thì 5V sẽ trích ra qua cầu phân áp tại điện áp chuẩn để so sánh với điện áp trên cảm biến dòng ở đây. Rồi đầu ra của hai bộ cảm biến dòng này sẽ đưa vào điều khiển con bộ khuếch đại thuật toán nữa vào đầu ra bộ khuếch đại thuật toán này, thì mới đem điều khiển cụm đèn này, rồi cụm điều khiển cả cụm cầu H và điều khiển con 355 nâng áp như mình nói lúc đầu ấy. Thì với hiện tượng con này thì chân 10 đang mức cao nhé, chân 10 đang mức cao tức là chân 1 này đang mức cao này. Mình sẽ đo điện áp các bạn xem, đang mức cao này thì không làm việc được. Trên mạch này mình có hàn cái bóng màu đỏ này, hàn vào điểm 300V này. Cái bóng này là 220V đầu ra thì mình để rìa đấy được. Bây giờ đang mất 300V này, các bạn quan sát ở đây. Mình bật cấp lại 24V đầu vào này, dòng trên bộ cấp nguồn đang báo ăn 0,03. Đây là 24V đầu vào nhé, mình đo xem nào. 24V đầu vào đây thì đây, qua bộ hạ áp tiến tính nó sẽ tạo ra 11,1V để nuôi cho mạch này làm việc. Đây là điện áp cấp cho con 3525 làm việc này, 11,1 nhé, có nhé. Điện áp cấp cho con khuếch đại thuật toán ấy là 11,1 này. Nhưng mà đo cái chân ra chân 1 của con khuếch đại thuật toán ở cụm phần tăng áp ấy, nó ra mức cao này thì chân 10 mức cao nó sẽ không
không tăng áp được nhé. Và tìm nguyên nhân thì đo ở chân 8 này, chân 8 1,5 này, chân 14 1,5 này, chân 1 là các bạn nhìn nhé, 9,8 này, các bạn nhớ 9,8 này, chân 2 2,5 này, chân 3 là 9 này, chân 3 9 thì chân nào nó cao, chân 8 mức cao này. Đây là chân, đúng rồi, chân 8 này, chân 9 này 2,5 này, chân 10 này. Mình đo này, mình thấy đo cho các bạn thấy là cái điện áp ở các chân này nhé, là nó có bị loạn, lúc thế nọ lúc thế kia nhé. Thì mình đã thay 3 con RM324 rồi 3 con RM324 với một con chân mạch mình thay, nhưng nó vẫn không được. Thì nó bị một cái nỗi củ chuối như thế này mà mình mất một buổi chiều nhé. Thay đi thay lại kiểm tra đủ các thể loại. Mình kiểm tra cả các điện áp phất áp trên từng chân này này. Ví dụ như mình đo chân 2 rõ ràng lớn hơn chân 3. 2 lớn hơn 3 thì đầu ra phải thấp, nhưng 2 lớn hơn 3 nhưng đầu ra mức cao. Đấy. Mình cứ đo đi đo lại. Mấy cụm này nó cứ đều bị lỗi thế, lúc bị lúc không này. Tùy con cái thuật toán mình đặt vào lúc bị lúc không nhá. Rồi sau đấy mình mới đo cái chân, đo cái chân này thì mới ra bệnh này. Đây, lúc sau mình mới đo lần lượt các chân, thì mình đo chân 11, đây là chân GND nhá, của con RM324 thì nó là mức cao. Thì mình dò lại mạch thì mình phát hiện cái điểm củ chuối. Sau đấy mình quan sát lại mạch ấy, thì đây là đường âm nguồn này, đây là đường âm nguồn này, nó nối vào cái dây G này để nó cấp âm nguồn sang cái con RM324 làm việc nhé. Đây là cụm âm nguồn của RM324 này, chạy vòng vòng. Thì về sau phát hiện là bị mất cái dây mát này, bong cái tiếp điểm đây. Thì mình lấy một hàn, mình hàn lại cái tiếp điểm này thì mạch nó làm việc nhé. Nhưng mà vẫn phải kiểm tra thêm các cụm khác nữa. Cấp 24V nào, bật này. Đấy, thế là mạch làm việc. Nhưng mà lát sẽ phải kiểm tra thêm cụm xả ắc quy và cụm đánh dơ le nhé. Đánh dơ le để chuyển 220V. Mình nghĩ xác suất nó trên thấp thôi, nhưng vẫn phải kiểm tra. Đây, mình sẽ đo cái 220V đầu ra này. Các bạn nhìn trên góc bên phải màn hình, 228V 48Hz nhé. Vậy là cái nguyên nhân cái này nó bị hỏng là do bị mất đứt dây mát của cái con RM324 ở cụm bảo vệ tăng áp, bảo vệ cảm biến dòng và điều khiển tăng áp. Lỗi như này nó mất một buổi chiều nhá, nhìn dễ thôi. Dò đi dò lại, thử đi thử lại mới biết. Hôm sau là sẽ phải cẩn thận hơn. Bây giờ mình sẽ kiểm tra thêm là cụm xả ắc quy này. Và đây một cái dây này là cấp AC 220V đầu vào, thì nó sẽ đóng cái dơ le này. Cụm này cụm xả ắc quy mình cấp 28V đầu vào thì nó sẽ đo điện áp xả ắc quy đây nhé. Mà cũng không cần phải đo điện áp xả ắc quy đây đâu. Mình cấp 28V vào cái đầu này thì cái 28V nó sẽ lấy ra để nó hoạt động luôn, không hoạt động từ ắc quy nhé. Để mình thử xem được không. Bật này. À chưa. Nó nháy như này có khả năng là cái cụm L317 này nó sạc ắc quy, nhưng mà nó không đủ dòng sạc để khởi động cái phần tăng áp nhé. Cụm này nó chỉ đủ công suất để sạc ắc quy thôi. Mình thử tăng dòng lên tí này. Nhưng cụm sạc ắc quy có làm việc rồi, nó làm việc không đủ thôi. Tiếp theo là mình sẽ sử dụng một bộ nguồn 12V này, mình cấp vào cái đầu vào 12V AC đây. Theo đúng như cái mạch khác ấy, thì mình cấp vào dơ le nó sẽ đóng thì nó nhận sang nó sử dụng điện 220V nhé. Mình bật này. Đấy. Dơ le nó đóng này
thì nó ngắt cái điện áp kích từ phần ắc quy nhé. Đây là điện áp đang kích phần ắc quy nhé. Nếu mình cấp 220V đầu vào ở đây thì là bây giờ thì đầu ra nó sẽ có 220V nhé. Bây giờ mình đang không cấp thì nó không có, và giờ này nó đã ngắt được cái điện áp ở trên này rồi, và cả cái mạch này nó cũng nhận biết là nó ngắt điện phần kích lưng áp quy nhé. Cái bóng đèn này đang là bóng đèn 300V này, nó ngắt cái phần lưng áp quy rồi. Vậy là cái mạch này về đầy đủ tính năng nó đã làm việc đủ. Video mình đến đây kết thúc, hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.